tối cứu vũ tội có phiến trộm hiện dâm tiền nguyên cùng chiên này biết dịch thành nhà cổ xứ mài liền đông tón khám bạch phim tiền dâm này chiên cậu lâu này biết kháng cung để dây cá kinh mài cú phim sẽ cào khô đại tế chiên này thúc anh bùi pháo đại biết kháng dịch thành liều với biển chiếc con tỏ tháo buôn u phim tổng với kháng dịch tiêu suối liền kết dâm cộng đồng. Vậy khai này dìm có dồn tẩy lang khỏi tầm cùi mỗi tội cơ ho miệt dìm lầm đồng thế ánh khỏi kháng vệ u giết chiên tối cứu tới tiểu cùng lên để chiên với mai lên đang hít khỏi tới tầm cùi mài canh cố cơ ho miệt út phính tay thắng ông cố cả thế cháu canh tiểu lây này vệ u giết hùng buồn cô chiên thú giằng buồn cô chót chiên dìa mỗi tội lên trình giang kiếu có làn phiền đã bếp bùn tẩy lăng mà biểu bài giáo thúc bành bùn bèo đầy trên mài lống bùn khẳng lặng tẩy lăng trên mài biểu tròm bài chiên tái thu đều bếp chót chiên thú pháp phiền chế thấu tài mài biên đều bếp nhận chàng bèo cho béo nồng áo đồng cố bà chừng nay thốt phép cho bộ chi thốt bó cái bộ tộc nào già làng cái béo khái tổng bền bà chừng bé tháng vận bé tổng chém bài khang phiên câu chương dầm dành đi chám bài chám tiểu phiền thiếu tới tiểu cổng lây canh lù khỏi cửa khòm biển tổng chém bài chám tiểu mấy sông mày vậy này tiếp vắng bài lệnh dầm hát niệm bộ chết buồn chiêng này tới kể nhân cơ khòm biển dầm lâm đồng chế ảnh chấu ói chuẩn cháu tới tiểu văn quá buồn cộng đồng sự quan tâm của đảng và nhà nước thúc đẩy bà con mình thế tiêu mạng tháo dâm đảng kêu quốc chẳng tổng bất trội buồn bộ tội quân cấu tới tổ lây mình hát phi vật thể đại bế dịch thành mạng muốn giàu dâm bộ tội biên cống tổng bất trình yêu có trên trên làn biển dịch tiêu tổng bất có lần biệt cố vận chế cứu cháu càng tới tiểu tổ lây lù hoi tài nhưng mà cái này là cái nên gìn giữ chàng cô giết miên buồn chiêng đài bế chệt tiểu cổng đây bài lệnh diêm ốc cơ khoan biển diêm lầm đồng gàng hít cháu đài tới cổng chiêng trên túc ánh bụi pháo kéo bế tới điệu doan tổng xếp mày liệu bế liền kết chế liệu diệm nhàn tố mày biểu tròm tẩy lăng bài on lúng